Bạn có nhận thấy một thay đổi âm thầm đang diễn ra quanh các tuyến metro tại TPHCM? Trong khi thị trường bất động sản có giai đoạn chững lại và dòng tiền trở nên thận trọng hơn, thì theo các nguồn công khai, chính quyền thành phố lại đang thúc đẩy mạnh mô hình phát triển đô thị theo định hướng giao thông công cộng, thường được gọi là TOD. Đây không chỉ là câu chuyện xây thêm nhà ga hay mở rộng tuyến tàu điện, mà là một chiến lược tái cấu trúc không gian đô thị, quỹ đất và nguồn thu ngân sách. Giới quan sát cho rằng nếu triển khai đúng lộ trình, TOD có thể tạo ra nguồn lực tài chính đáng kể từ đấu giá và khai thác quỹ đất quanh nhà ga. Tuy nhiên, cơ hội luôn đi kèm thách thức, pháp lý, tiến độ, giải phóng mặt bằng và khả năng hấp thụ của thị trường. Vậy nhà đầu tư bất động sản nên nhìn nhận 23 vị trí TOD được đề cập gần đây như thế nào? Đâu là dữ liệu đã được công bố chính thức và đâu là thông tin cần thận trọng kiểm chứng? Chúng ta sẽ phân tích từng lớp một cách trung lập dựa trên nguồn công khai. Phần 1. Khung pháp lý và quy hoạch. 23 vị trí TOD đang ở giai đoạn nào? Để hiểu rõ bức tranh 23 vị trí TOD tại TP Hồ Chí Minh, trước hết cần quay về khung pháp lý và quy hoạch đã được công bố chính thức. Theo Nghị quyết 98 của Quốc hội về cơ chế đặc thù cho TP Hồ Chí Minh, thành phố được phép thí điểm một số cơ chế khai thác quỹ đất quanh các nhà ga giao thông công cộng nhằm tạo nguồn lực phát triển hạ tầng. Mô hình TOD, theo định nghĩa phổ biến quốc tế, là phát triển đô thị mật độ cao, đa chức năng trong bán kính đi bộ quanh các điểm trung chuyển như ga metro. Đây không phải khái niệm mới, nhưng với TP Hồ Chí Minh, đây là lần đầu tiên được đặt trong một cơ chế có tính thử nghiệm cụ thể. Theo các tài liệu quy hoạch được công bố trước đó, TP Hồ Chí Minh đang triển khai tuyến metro số 1 Bến Thành Suối Tiên và xúc tiến các tuyến tiếp theo như metro số 2 Bến Thành Tham Lương. Đồng thời, dự án vành đai 3 vùng TP Hồ Chí Minh đã được Quốc hội thông qua chủ trương đầu tư và đang triển khai các gói thầu xây lắp. Giới chuyên môn cho rằng sự giao cắt giữa metro và các trục vành đai tạo điều kiện thuận lợi để hình thành các khu TOD có tính kết nối cao, giảm phụ thuộc vào phương tiện cá nhân. Danh sách 23 vị trí được nhắc đến gần đây, theo thông tin từ các nguồn công khai và báo chí chính thống, chủ yếu tập trung dọc các tuyến metro và một số nút giao chiến lược. Tuy nhiên, cần lưu ý rằng không phải toàn bộ 23 vị trí đều được triển khai đồng loạt. Theo định hướng công bố, thành phố dự kiến lựa chọn một số điểm ưu tiên để thí điểm trước, sau đó đánh giá hiệu quả rồi mới nhân rộng. Đây là cách tiếp cận thận trọng nhằm hạn chế rủi ro pháp lý và tài chính. Về nguyên tắc quy hoạch, TOD tại TP Hồ Chí Minh được định hướng tăng hệ số sử dụng đất, khuyến khích phát triển căn hộ cao tầng, văn phòng, thương mại dịch vụ thay vì nhà ở thấp tầng riêng lẻ. Điều này đồng nghĩa với việc cấu trúc giá trị bất động sản quanh nhà ga có thể thay đổi theo thời gian. Tuy nhiên, giới quan sát cũng lưu ý rằng việc tăng mật độ phải đi kèm nâng cấp hạ tầng kỹ thuật và xã hội như trường học, bệnh viện, không gian công cộng. Nếu chỉ tăng tầng cao mà không đồng bộ hạ tầng, áp lực lên giao thông và tiện ích công cộng sẽ gia tăng. Một điểm quan trọng khác là cơ chế tài chính. Theo mô hình quốc tế, nguồn thu từ đấu giá đất hoặc tiền sử dụng đất quanh nhà ga có thể được tái đầu tư trở lại cho hệ thống giao thông công cộng. Đây được xem là vòng tuần hoàn tài chính tương đối bền vững nếu được quản lý minh bạch. Tuy nhiên, theo các chuyên gia tài chính đô thị, hiệu quả thực tế còn phụ thuộc vào khả năng hấp thụ của thị trường bất động sản và tiến độ giải phóng mặt bằng. Đối với nhà đầu tư cá nhân và tổ chức, điều cần phân biệt rõ là quy hoạch được phê duyệt khác với dự án đã triển khai thực tế. Không phải cứ nằm trong bán kính dự kiến TOD là giá trị tài sản sẽ tăng ngay lập tức. Yếu tố quyết định vẫn là pháp lý cụ thể của từng khu đất, tiến độ hạ tầng và nhu cầu thực của người mua. Vì vậy, thay vì chạy theo tin đồn, cách tiếp cận phù hợp là theo dõi sát các quyết định phê duyệt quy hoạch chi tiết, kế hoạch đấu giá và thông báo chính thức từ cơ quan chức năng. Đây mới là cơ sở dữ liệu đáng tin cậy cho quyết định đầu tư dài hạn. Phần 2. Tác động vĩ mô, lạm phát, lãi suất và thị trường chứng khoán ảnh hưởng ra sao? Nếu phần 1 tập trung vào khung pháp lý và quy hoạch, thì phần 2 cần nhìn rộng hơn. TOD tác động thế nào đến kinh tế vĩ mô và trực tiếp đến túi tiền người dân? Theo các báo cáo kinh tế công khai những năm gần đây, chi phí logistics của Việt Nam vẫn ở mức cao so với nhiều nước trong khu vực. Việc phát triển hệ thống giao thông công cộng khối lượng lớn như metro, kết hợp các tuyến vành đai và cao tốc liên vùng, được kỳ vọng sẽ giúp tối ưu vận chuyển,
giảm áp lực hạ tầng nội đô và cải thiện hiệu suất chuỗi cung ứng. Giới quan sát cho rằng khi các ga metro vận hành ổn định, thói quen di chuyển có thể thay đổi từng bước. Nếu tỷ lệ người dân sử dụng giao thông công cộng tăng lên, chi phí nhiên liệu, gửi xe và thời gian di chuyển có thể giảm đối với một bộ phận cư dân sống gần ga. Tuy nhiên, đây là quá trình cần thời gian kiểm chứng. Kinh nghiệm quốc tế cho thấy hiệu quả của TOD phụ thuộc lớn vào mức độ đồng bộ giữa giao thông, quy hoạch dân cư và chính sách kiểm soát phương tiện cá nhân. Ở góc độ thị trường bất động sản, TOD có thể tạo ra sự phân hóa. Những khu vực được đầu tư hạ tầng bài bản, pháp lý rõ ràng và có nguồn cung phù hợp nhu cầu ở thực thường thu hút dòng tiền bền vững hơn. Ngược lại, những nơi chỉ có thông tin quy hoạch nhưng chưa có kế hoạch triển khai cụ thể, dễ phát sinh đầu cơ ngắn hạn. Theo các chuyên gia tài chính, chu kỳ bất động sản luôn gắn với chu kỳ tín dụng và lãi suất. Khi chính sách tiền tệ theo hướng kiểm soát rủi ro, khả năng sử dụng đòn bẩy tài chính của nhà đầu tư sẽ bị hạn chế. Về lãi suất, Ngân hàng Nhà nước thời gian qua duy trì định hướng ổn định kinh tế vĩ mô và kiểm soát lạm phát. Mức lãi suất cho vay thực tế tại từng ngân hàng thương mại phụ thuộc vào nhiều yếu tố như nhóm khách hàng, tài sản đảm bảo và thời hạn vay. Do đó, nhà đầu tư cần theo dõi công bố chính thức từ các tổ chức tín dụng thay vì dựa vào tin chuyển miệng. Chi phí vốn tăng hay giảm đều tác động trực tiếp đến khả năng hấp thụ sản phẩm bất động sản quanh các khu TOD. Ngoài ra, cần nhìn TOD trong bức tranh ngân sách và đầu tư công. Theo kế hoạch đầu tư công trung hạn đã được Quốc hội thông qua cho giai đoạn hiện hành, hạ tầng giao thông tiếp tục là lĩnh vực ưu tiên. Việc triển khai các dự án lớn như vành đai 3, cao tốc liên vùng và mở rộng sân bay Long Thành được kỳ vọng tạo hiệu ứng lan tỏa. Tuy nhiên, tiến độ giải ngân và chất lượng thực hiện dự án vẫn là biến số quan trọng. Nếu chậm tiến độ, tác động tích cực đến bất động sản và thương mại xung quanh cũng sẽ chậm theo. Một yếu tố khác cần cân nhắc là sức mua thực của người dân. Thu nhập, việc làm và niềm tin tiêu dùng quyết định khả năng hấp thụ căn hộ, mặt bằng thương mại tại các khu TOD. Nếu kinh tế tăng trưởng ổn định và thị trường lao động cải thiện, nhu cầu nhà ở gần giao thông công cộng có thể tăng dần. Ngược lại, nếu kinh tế gặp khó khăn, nguồn cung cao tầng tăng nhanh có thể tạo áp lực cạnh tranh về giá thuê và giá bán. Vì vậy, đánh giá TOD không thể tách rời khỏi bối cảnh kinh tế vĩ mô và sức khỏe tài chính của người mua cuối cùng. Phần 3. Kịch bản 2026, cơ hội dài hạn hay áp lực tài sản ngắn hạn. Bước sang phần 3, câu hỏi quan trọng nhất là kịch bản nào có thể xảy ra với các khu vực nằm trong danh sách 23 vị trí TOD và nhà đầu tư nên chuẩn bị ra sao? Theo các chuyên gia quy hoạch đô thị, quá trình triển khai TOD thường diễn ra theo nhiều giai đoạn: hoàn thiện pháp lý, giải phóng mặt bằng, đầu tư hạ tầng khung, sau đó mới đến phát triển dự án thương mại và nhà ở. Mỗi giai đoạn đều có độ trễ nhất định và chịu ảnh hưởng của điều kiện thị trường. Kịch bản tích cực là khi các tuyến metro vận hành ổn định, vành đai 3 và các trục kết nối liên vùng hoàn thành đúng tiến độ, đồng thời quy hoạch chi tiết quanh nhà ga được phê duyệt minh bạch. Khi đó, giá trị bất động sản có thể tăng theo chất lượng hạ tầng và tiện ích thực tế, thay vì chỉ dựa vào kỳ vọng. Mô hình này từng được ghi nhận tại một số thành phố châu Á, nơi nhà ga trở thành trung tâm thương mại, văn phòng và căn hộ, tạo dòng tiền cho thuê ổn định. Tuy nhiên, ngay cả trong kịch bản tích cực, mức tăng giá thường diễn ra theo chu kỳ dài hạn, chứ không phải đột biến trong thời gian ngắn. Kịch bản thận trọng hơn là tiến độ pháp lý kéo dài hoặc thị trường hấp thụ chậm. Theo các nguồn công khai, công tác bồi thường, tái định cư và điều chỉnh quy hoạch chi tiết thường mất nhiều thời gian do phải đảm bảo quyền lợi người dân và tuân thủ quy định pháp luật. Nếu quá trình này chậm, nhà đầu tư sử dụng đòn bẩy tài chính cao có thể chịu áp lực chi phí lãi vay và dòng tiền. Đây là rủi ro cần được tính toán trước khi quyết định xuống tiền. Ngoài yếu tố pháp lý, khả năng khai thác thực tế của sản phẩm tại khu TOD cũng rất quan trọng. Căn hộ cao tầng gần nhà ga có lợi thế về kết nối, nhưng giá bán phải tương xứng với thu nhập của nhóm khách hàng mục tiêu. Mặt bằng thương mại cần đủ lưu lượng người qua lại và sức mua thực để duy trì hoạt động. Theo giới phân tích, nếu nguồn cung tăng nhanh hơn nhu cầu, tỷ suất lợi nhuận cho thuê có thể giảm trong ngắn hạn. Vì vậy, việc đánh giá kỹ cơ cấu dân cư, mật độ văn phòng và tiện ích xung quanh là bước không thể bỏ qua. Một yếu tố khác là xu hướng dịch chuyển dân cư và doanh nghiệp. Nếu các khu vực ven trung tâm được kết nối tốt hơn nhờ metro và vành đai, doanh nghiệp có thể cân nhắc đặt văn phòng ngoài lõi trung tâm để tiết kiệm chi phí. Tuy nhiên, quyết định này còn phụ thuộc vào môi trường kinh doanh, chất lượng hạ tầng số và dịch vụ công. Theo các chuyên gia, TOD chỉ phát huy tối đa hiệu quả khi được tích hợp với chiến lược phát triển đô thị thông minh và quản trị minh bạch. Tóm lại, 23 vị trí TOD mở ra cơ hội dài hạn nhưng không phải phép màu tức thì. Nhà đầu tư cần xây dựng kịch bản tài chính dựa trên dữ liệu công khai, dự phòng rủi ro lãi suất và tiến độ. Thay vì chạy theo thông tin chưa được xác nhận độc lập, cách tiếp cận bền vững là theo dõi quyết định chính thức từ cơ quan quản lý, đánh giá kỹ pháp lý từng dự án và ưu tiên dòng tiền ổn định. Sự tỉnh táo và kỷ luật sẽ là yếu tố quyết định trong giai đoạn chuyển đổi này. Tổng kết,
TOD và bài toán quản trị rủi ro trong chu kỳ kinh tế mới. Nhìn tổng thể, câu chuyện 23 vị trí TOD tại thành phố Hồ Chí Minh nên được hiểu như một bước thử nghiệm chính sách hơn là một làn sóng đầu cơ ngắn hạn. Theo các nguồn công khai, thành phố đang tận dụng cơ chế đặc thù để khai thác hiệu quả quỹ đất quanh các tuyến giao thông công cộng, đồng thời tái đầu tư cho hạ tầng. Nếu được triển khai minh bạch và đúng tiến độ, mô hình này có thể tạo ra vòng tuần hoàn tài chính tích cực giữa đất đai, giao thông và phát triển đô thị. Tuy nhiên, giới quan sát cũng nhấn mạnh rằng thành công của TOD phụ thuộc vào nhiều biến số, tiến độ metro, giải phóng mặt bằng, chính sách tín dụng, sức mua thực và niềm tin thị trường. Không phải mọi vị trí trong danh sách đều có tiềm năng giống nhau và không phải mọi giai đoạn đều phù hợp để sử dụng đòn bẩy tài chính cao. Nhà đầu tư cần phân biệt rõ giữa quy hoạch định hướng và dự án đã hoàn thiện pháp lý. Ở góc độ vĩ mô, TOD gắn với mục tiêu phát triển đô thị bền vững, giảm phụ thuộc phương tiện cá nhân và tối ưu chi phí logistics. Nếu tỷ lệ sử dụng giao thông công cộng cải thiện theo thời gian, lợi ích không chỉ dừng ở bất động sản mà còn lan sang thương mại, dịch vụ và chất lượng sống. Dù vậy, các quyết định đầu tư vẫn nên dựa trên dữ liệu đã được công bố chính thức và đánh giá độc lập. Trong bối cảnh thị trường còn nhiều yếu tố biến động, cách tiếp cận thận trọng, minh bạch thông tin và quản trị rủi ro sẽ giúp nhà đầu tư bảo toàn vốn và tìm kiếm cơ hội dài hạn. TOD có thể là xu hướng quan trọng của đô thị thành phố Hồ Chí Minh, nhưng giá trị bền vững chỉ hình thành khi hạ tầng thực sự vận hành hiệu quả và thị trường hấp thụ ổn định.